Hi hi, cả hai ngươi đều là kẻ thua cuộc. Nghe người lạ mặt này nói vậy, Cuồng Sâm nghệt mặt ra chả hiểu chuyện gì, còn Long Nhi liền đưa mắt nhìn về Đổ Cường. Hai ta đúng là đã thua rồi, tên Đổ Cường này đã chết từ sớm. Không sai, thế tấn công của hai ngươi đã làm hắn sợ vỡ tim vỡ gan mà chết. Người lạ mặt này dường như có tu vị rất cao, vì hắn ta nhận ra những chuyện này còn sớm hơn hai kẻ trong cuộc kia. Cuồng Sâm vì nửa đường mất vui liền trút giận lên cái xác của Đổ Cường. Đổ Cường, ngươi đúng là gan con nhái, hại ta bị thua trận này. Cuồng Sâm bực dọc ném cái mền rách Đổ Cường xuống cái giếng gần đó, rồi quay sang rủ dê Long Nhi chơi bời tiếp. Bằng mọi cách hai ta phải phân cho được thắng thua. Ngoài cái mạng của Đổ Cường ra, tôi không còn hứng thú cược cái gì khác. Nếu ta và ngươi chưa phân thắng thua thì tối nay ta làm sao mà ngủ cho yên được. Thấy Long Nhi cự tuyệt đề nghị của mình, Cuồng Sâm không chịu, lập tức chạy tới chắn trước mặt của cậu ta. Kẻ lạ mặt thấy vậy liền chó móng vào. Ngươi dường như rất thích đùa chơi. Bớt nói nhảm, đời người ngắn ngủi, phải cố mà tận hưởng đi chứ. Vì vậy ngươi mới cố chơi thật nhiều thật vui phải không? Đoán đúng rồi đấy, hay lắm. Vậy thì trên núi này có người rất đáng để cho nhà ngươi chơi đùa. Trên núi kia ư? Kẻ lạ mặt sau khi nắm bắt tâm tư của Cuồng Sâm liền xúi hắn đi lên trên núi. Cuồng Sâm nhìn lên núi với ánh mắt nghi hoặc, thì trên núi bỗng có hai người dường như là thợ săn đang hoảng loạn chạy bán sống bán chết xuống. Kỳ lạ hơn là có một con hổ cũng đang chạy theo sau hai người này, dáng vẻ cũng hoảng sợ không kém. Xảy ra chuyện gì? Súc sinh, đứng lại cho ta. Thấy sự lạ, Cuồng Sâm lập tức lao tới chặn con hổ lại. Thật là lạ, tại sao con mãnh hổ này lại run rẩy sợ hãi như vậy? Cuồng Sâm liền sử dụng điện não đồ để cảm nhiễm tư tưởng của con dị thú. Qua biện pháp thần giao cách cảm, Cuồng Sâm đã tìm ra nguyên nhân làm con hổ này sợ hãi như vậy. Ồ, thì ra con súc sinh này là đang sợ hãi một người. Người này khắp người bao phủ một luồng khói đen dày đặc, hắn ta giống như được sinh ra từ trong bóng tối. Hình tướng của người này hiện lên làm Cuồng Sâm vừa cảm thấy kinh hãi vừa cảm thấy thú vị. Sự kỳ lạ này làm hắn ta tò mò đến độ phải lập tức triển thân đi xem cho thỏa. Người trên núi là một nhân vật rất lý thú, ta phải đi gặp thử cho biết mới được. Cuồng Sâm đi rồi, Long Nhi nhìn theo hắn mà trong lòng hiện lên vô số câu hỏi. Cái tên Cuồng Sâm này kỳ quái, giống hệt như võ công của hắn vậy. Nội lực của hắn ta thâm hậu nhưng xuất chiêu lại vô cùng kỳ dị. Giao đấu với hắn nhiều mà vẫn không thể biết được nguồn gốc võ công của hắn. Hắn chuyên về quyền cước hay là đao kiếm nhỉ? Còn nữa, hắn ta xuất phát từ môn phái quái quỷ nào? Long Nhi vừa lan man suy nghĩ vừa cất bước bỏ đi, nhưng kẻ lạ mặt liền triển thân hạ cánh chặn ngay trước mặt của cậu ta. Tiểu huynh đệ, xin hỏi kiếm của ngươi đang mang là kiếm gì đó? Không phải chuyện của ông. Thấy Long Nhi thái độ lạnh nhạt với mình, kẻ lạ mặt liền lên tiếng nói tiếp. Ta nói cho ngươi biết, người trên núi là một tuyệt thế kiếm thủ cổ kim hiếm gặp. Nếu ngươi bỏ đi mà không gặp hắn ta một lần thì quả thật quá chi uổng phí. Vừa nghe đến tuyệt thế kiếm thủ thì hai mắt của Long Nhi liền trợn tròn sáng quắc lên ngay. Biểu hiện này của Long Nhi lập tức lọt vào mắt của tên lạ mặt. Quả nhiên tuổi còn nhỏ mà đã si kiếm như Cuồng, thật là hiếm có khó tìm. Làm sao ông có thể khẳng định người trên núi đó là tuyệt thế kiếm thủ? Theo người thì đệ tử thập nhất cuối cùng của huyền thoại võ lâm có phải là tuyệt thế kiếm thủ hay không? Ý ông nói người trên núi đó là Bộ Kinh Vân sao? Lời của người lạ mặt vừa phun ra thì Long Nhi đã đoán ngay ra cái tên của người đang ngồi trên núi kia. Người này có đáng cho ngươi đi gặp hay không? Đáng. Chỉ đáp một lời, Long Nhi lập tức triển thân đi ngay lên núi không chút chậm trễ. Nhân gian luôn xuất hiện nhân tài, thật không thể ngờ mười mấy năm sau giang hồ lại xuất hiện hai nhân tài xuất chúng như vậy. Thì ra đến đây phá đám không chỉ có một người, từ phía sau cây phơi đồ trong sân lúc này cũng ló mặt ra thêm một người nữa. Người này trán hói tay cầm một quyển thư bút dáng vẻ nho nhã. Hai người vừa rồi đúng là nhân tài, bởi vậy ta định đi theo để thăm dò tư chất của họ. Đúng, hai người này sẽ là sự lựa chọn cho Cáp Thần. Hai người này phải ghi ngay vào trong siêu thần sách. Hai người lạ mặt lời qua tiếng lại mấy câu thì người đầu hói râu cá chê liền mở quyển thư bút trên tay ra, liếm bút ghi chép. Quyển thư bút dày cộp ông ta đang cầm trên tay này có tên là siêu thần sách. Một thiếu niên mang theo kỳ kiếm, một cuồng nhân ham chơi. Lúc này Cuồng Sâm nhờ sức mạnh tâm cảm mà theo con đường mòn chạy như bay lên núi. Chân sáo rất nhanh nhưng tim của Cuồng Sâm còn đạp nhanh hơn nữa. Đã từ rất lâu ta không có được cảm giác hưng phấn thế này. Cảm giác này giống như là chết đi sống lại vậy. Hắn ta là kẻ nào mà có thể khiến mình xuất hiện cảm giác chết chóc như vậy? Quả là không sai, chính là hắn ta. Gương mặt của Cuồng Sâm háo hức vui mừng hết lớn, vì đúng như những gì hắn cảm nhận, nơi tiểu đình bên trên sườn núi đúng là có một người đang ngồi trình hình ở đấy. Cách Cuồng Sâm ngoài trăm trượng có một người dáng vẻ bất phàm đang ngồi như tượng. Người này án ngữ ở đây là vì đang chờ Hoài Diệt. Ông ta đợi cho hắn lành vết thương sẽ xuống đây cùng giao đấu với mình. Thấy hàng ngon, Cuồng Sâm lập tức áp sát ngay. Ta là Cuồng Sâm,
Trước tới giờ ta chưa hề thấy ai tỏa ra khí thế chết chóc nặng nề như ngươi. Ta biết ngươi không hề đơn giản. Ngươi tên là gì thế? Ngươi có nghe thấy ta đang nói gì không hả? Cuồng Sâm vừa tới thì liên mồm hỏi han. Thấy Bộ Kinh Vân không động, hắn liền nóng ruột tiến sát đến để dòm cho kỹ. Chẳng có phản ứng gì hết trơn hết ráo. Không, có lẽ người này bị câm bị điếc. Nhưng ngươi đã gặp Cuồng Sâm ta thì phải chơi cùng với ta, nếu không sẽ không có ngày yên ổn đâu. Cút đi. Cuồng Sâm làm ồn khiến Bộ Kinh Vân bực mình. Ông ta liền thổ mạnh kinh lực vào áo choàng, hất hắn văng ra khỏi tiểu đình. Ngươi quả nhiên là rất khác người. Bị Bộ Kinh Vân hất ra, Cuồng Sâm lộn người đạp vào thân cây gần đó, lấy đà nhảy lên lại nóc của tiểu đình. Sức mạnh kinh người hiển lộ nhưng chẳng thể nào dọa cho Cuồng Sâm sợ hãi được. Hành động này của Bộ Kinh Vân còn kích thích tính tình hiếu động của Cuồng Sâm lên một tầm cao mới. Hê, ngươi không muốn chơi cùng ta thì ta cũng sẽ có cách ép ngươi phải chơi. Chân vừa đặt xuống tiểu đình, Cuồng Sâm đề khí dùng hai tay sử ra thiên cân trụy đánh mạnh xuống mái. Để ta đây xem ngươi có phải là tên thấy chết đến nơi mà vẫn bất động hay không. Kình lực như núi đổ của Cuồng Sâm áp mạnh xuống, làm cái đình tội nghiệp tan nát ngay lập tức. Bàn tay của Bộ Kinh Vân lúc này liền có cử động, lòng trường vung ra hút lấy bàn đá bên cạnh giơ lên xoáy gấp trên không. Mái đình áp xuống gặp phải mặt bàn đánh lên tạo nên tiếng nổ như bom, nhưng trường kình của Bộ Kinh Vân nào chỉ đơn giản như vậy, kình lực còn chưa tận mà đánh thẳng vào ngực của Cuồng Sâm, làm y đau đớn thấu tim. A là máu ư? Có người đủ sức làm mình chảy máu được ư? Trường lực thật là mạnh quá. Chỉ với một trường này của Bộ Kinh Vân đã làm thân hình như cái bồ thóc giống của Cuồng Sâm bay bắn đi như diều đứt dây. Dù bị đòn đau nhưng Cuồng Sâm vẫn nhận ra sự lạ. Hắn ta không coi mình ra cái thá gì, hắn ta đặt ánh mắt của mình vào ai. Thân ở trên không, Cuồng Sâm thoáng thấy có một bóng người đang đi qua chiếc cầu hướng đến chỗ Bộ Kinh Vân. Chân Cuồng Sâm vừa chạm đất thì một cơn đau nhói lên trong lồng ngực làm hắn không thể đứng vững, cả thân hình lại như hòn đá lăn đùng xuống sông. Trường kình còn ở trong cơ thể mình, hắn ta có nội lực thâm hậu bá đạo đến vậy sao? Ngươi đã tới rồi đấy ư? Ở bên trên Bộ Kinh Vân thấy Hoài Diệt đã dẫn xác tới thì liền lên tiếng chào hỏi. Xem ra ngươi cũng mới chỉ là lành vết thương, tại sao không tranh thủ thêm ít ngày rèn luyện để tăng cường thêm thực lực? Không cần đâu. Thấy Bộ Kinh Vân nói lời dè bỉu, Hoài Diệt liền nhếch mép lên đáp ngay. Với công lực trước mắt của ta thì dù có luyện 8 đến 10 năm nữa cũng chưa chắc đã thắng được ngươi, nên có cố cũng chỉ vô ích. Vậy ngươi khiêu chiến với ta là do bị điên hay thần kinh có vấn đề về nhận thức? Ngược lại, ta tự biết mình nếu cứ đi khiêu chiến với những kẻ đồng cấp thì chẳng được ích lợi gì, chỉ khi nào được đấu với kẻ mạnh hơn thì ta mới có thể phát triển thêm tiềm lực. Nhưng khiêu chiến kiểu này thì cái kết thường rất cực đoan đó cu, may mắn sinh tồn thì có thể trở nên mạnh hơn, còn nếu không sẽ trở thành kẻ bại vong trong tay của kẻ mạnh. Ta biết, nhưng để cầu tiến thì ắt phải đánh đổi thứ mà người bình thường không dám đánh đổi. Thấy Hoài Diệt xuất khẩu có lý làm Bộ Kinh Vân cũng thấy thích thú, hắn ra mặt. Trẻ mà đã có khí hách hơn người, nếu trận này ngươi không yêu mệnh thì sau này ắt sẽ danh chấn giang hồ. To be continued.